rồi thì như chúng ta vừa thấy một cái tin tức là trên một số tờ báo nói là máy bay Vietnam Airlines hạ khẩn cấp để cứu một trường hợp là túi ngực vỡ xong trên ngực. Thì đây là một cái tin rất nhiều người quan tâm. Thực ra thì cái thông tin này thì tôi cũng có từ đồng nghiệp mình, từ một đồng nghiệp từ bác sĩ ở bệnh viện Hồng Mỹ Đà Nẵng cung cấp để mình thấy khách hàng bệnh nhân đừng quá lo lắng, để cho mình có một cái nhìn đa chiều về cái tình trạng mà thẩm mỹ nâng ngực cũng như các cái biến chứng sau khi nâng ngực. Chúng ta biết rằng là khi nâng ngực thì người ta thường quan tâm là cái túi ngực nó ảnh hưởng như về sức khỏe, và một số trường hợp như là túi ngực có vỡ hay không, vỡ như thế nào. Thực sự đến bây giờ người ta cũng chưa có một cái thống kê, cũng chưa có một cái sự chứng minh rõ ràng là khi nâng ngực xong thì chúng ta bay máy bay thì áp lực máy bay làm vỡ túi ngực. Và sau khi bệnh nhân này chúng tôi đã kiểm tra và xác nhận là sau khi bệnh nhân bị chảy máu, thực sự bệnh nhân chảy máu trên máy bay thì máy bay phải đưa bệnh nhân hạ máy bay xuống Đà Nẵng và đưa bệnh nhân vào bệnh viện Hồng Mỹ. Thì sau khi kiểm tra thì trường hợp này không phải là vỡ túi ngực gì hết. Thực ra bệnh nhân có mổ nâng túi ngực tại thành phố Hồ Chí Minh cách đây 1 năm. Sau khi nâng ngực thì khách hàng này không hài lòng về cái ngực nó hơi chảy xệ, tuyến nhiều, chảy xệ, thì bệnh nhân quay lại thành phố Hồ Chí Minh để mà treo ngực chảy xệ, nâng bớt cái tuyến, treo tuyến lên, cắt bỏ một tuyến nâng lên. Đó. Mà chúng ta biết rằng ngực là một cái mô tuyến mà có rất nhiều mạch máu, thì cắt mô tuyến, treo tuyến thì khi chúng ta cầm máu không kỹ thì nó dễ chảy máu. Thì trường hợp này thì sau khi về bệnh viện đa khoa Hồng Mỹ Đà Nẵng thì bác sĩ ở khoa đó phẫu thuật kiểm tra lại, và hiện tại thì cái túi ngực hoàn toàn không có gì hết. Thì qua cái sự việc chúng ta thấy là cái thông tin nó nhiều lúc gì gọi là giật tích, nhiều thông tin không chính xác, hoặc là một số anh em trong ngành chưa hiểu về cái từ chuyên môn, làm cho tất cả khách hàng lo lắng. Và chúng ta có kết luận là đây là một trường hợp không phải nâng ngực, mà đây là trường hợp treo ngực, treo tuyến ngực sau nâng ngực, và cái trường hợp này treo tuyến làm cho ngực bị chảy máu, và người ta đã xử lý hoàn toàn, bệnh nhân hoàn toàn ổn định tại bệnh viện Hồng Mỹ Đà Nẵng. Cũng qua đây câu chuyện này thấy là nâng ngực thì thường người ta sợ nhất trong tuần đầu tiên, trong vài ngày, không phải là vỡ túi ngực mà thường sợ chảy máu. Cái chảy máu thật nguy hiểm đến tính mạng mình, còn cái túi ngực nó có vỡ, nó có rỉ, nó có giò thì 1 tháng, 1 tuần, vài tháng ta lấy cũng sao hết, không có gì hết. Cái vấn đề chúng ta cẩn thận nhất là trong 48 giờ đầu tiên, 72 giờ là 3 ngày đầu tiên, chúng theo dõi tình trạng là cái chảy máu sau ngực hay không. Ví dụ khi sau mổ xong thì thấy mình ngực bên trái bên phải tự nhiên nó căng phòng, nó đau nhiều, nó sưng tím, thì đó biểu hiện của chảy máu. Thì chảy máu là chúng ta xử lý cầm máu là quan trọng nhất, còn vấn đề vỡ túi hay vấn đề gì thì chúng ta hoàn toàn không hướng gì hết.